cha bảo lớn. Chào cô. Cô mới bảo lớn lại giới thiệu với bạn làm gì nào. Con xin chào tất cả các cô. Mình xin chào tất cả các bạn. Mình tên là Ngô Hoàng. Năm nay mình 5 tuổi. Mình học được thích cần. Trong mong nó là xin tôi thích của mình là mới được mơ của mình là tôi thích bộ đôi bố mới là người mình hát Cho lên đó, số điện thoại của này mình là 08 2 7 7 8 8 8 8 địa chỉ nhà mình là ở đâu? mình chỉ nhận là ở sát Thành phố. thành phố Huế tỉnh Nghệ An. Con đã rất cố gắng với cô Thành con đó. Và bảo là mới cả học kỳ 1 vừa rồi này thì con đã được học rất nhiều chủ đề chủ điểm đấy. Và bây giờ con đã sẵn sàng để ôn lại các kiến thức đó của cô chứ nó. Rồi à. Ai chứ nó đi. Dạ. Cô mới có người năm ra. Trên ban nghiên cứu của là bản chỉ số này. Và bố sẽ chỉ bất kỳ các chỉ số và con hãy phản ánh thật có chỉ số đó nhé. Sẽ theo số đó. Rồi. Một trán. Chín bằng bài 5 5 3 3 bài 30 60 2 bài 2 năm cố gắng với các con. Và bây giờ này là có câu hỏi bên mình viết số lượng này, con hãy đến đó cho cô biết tất cả bao nhiêu con nhé. 1 2 3 4 5 6 7 Tất cả con búp bê tất cả có bao nhiêu con búp bê? 7 Con nói đầy đủ nữa. tất cả các con búp bê Vậy thì cô đủ con 7 con búp bê thì cô đủ được số mấy? số 7 Thì cô kiểm tra nhé. Được chưa? rồi Cô thích các con. Cái này con hãy cho cô biết có tất cả bao nhiêu tố đấy. 1 2 3 4 5 6 7 9 tất cả có 9 ô tô Vậy thì nhiều ô tô về số mấy? có 9 Rất giỏi của chúng con. Thì cái này con hãy cho cô biết có tất cả bao nhiêu quả bóng. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 Tất cả. không mưa cả Vậy thì nhiều quả bóng tính được số mấy? 40 Rất giỏi của chúng con. Và bây giờ là con phải nhìn xem có tất cả bao nhiêu quả bát. 1 2 3 4 5 6 7 8 Tất cả. tất cả có 8 cái lá Rất giỏi. Vậy thì 8 quả bóng tính được số mấy? số 8 Rất tốt của chúng con. Và cuối cùng là con hãy để đây cho con biết có tất cả bao nhiêu quả có. 1 2 3 4 5 6 tất cả có 6 cái tóc Vậy thì 6 cái tóc tính được số mấy? số 6 Thì mình cũng kiểm tra kết quả nhé. Được chưa nào? rồi Có chúc các con. Bây giờ này con hãy cho cô biết đấy là gì? con Rất tốt. từ Xin tất
giờ này con đã sẵn sàng để chuyển sang lĩnh vực tiếng Việt chưa nào? Rồi ạ. Are you ready? Dạ. Giờ đây con đi đến Nam Hưng nhá. Đến Nam Hưng là bản chữ cái tiếng Việt này. Bây giờ cô sẽ chỉ bất kỳ lên chữ cái. Và nhiệm vụ của con là phát âm thật to và rõ ràng chữ cái đó nhá. Dạ. Con đã sẵn sàng chưa? Rồi ạ. Vâng. Gì rồi con? Dạ. Ý. Giỏi của các con. Tiếp theo này con hãy phấn loài động vật cho thực vật giúp cô nhé. Con hãy cho cô biết con gì thuộc loài động vật hay thực vật? Động vật, thực vật, động vật. Rất tốt. Thực vật, động vật, thực vật. Và bây giờ cô sẽ chuyển sang chủ đề khác. Con hãy phấn loài mối duyên sống của các loài động vật sau đấy giúp cô nhé. Con đã sẵn sàng chưa nào? Rồi. Con hãy cho cô biết con chim sống ở đâu? Đến thôi. Đến xấu. Đến thánh. Con phố mưa rừng nước. Con nhắc mưa rừng than. Ở trên than. Trên than. Tiếp theo nhé. Con nhắc sống ở trên than. Con bắt sống ở trên than. Con tóc sống ở rừng nước. Rất tốt của các con. Và tiếp theo này con hãy phấn loài động vật nhiều và động vật cánh dương nhé. Con hãy cho cô biết con lên là động vật nhiều hay động vật cánh dương? Động vật đuôi. Rất tốt. Động vật lưng. Động vật đuôi. Rất sai. Động vật đuôi. Động vật đuôi. Động vật đuôi. Động vật gì? Động vật lưng. Đúng rồi của các con. Và bây giờ này là chủ đề cuối cùng này, con đã sẵn sàng thế nào? Rồi. Đó, con hãy ghi lên Nam Hưng nha và cho cô biết các loài đường giao thông nhé. Cô đố con ô tô thuộc loài phương tiện giao thông đường gì? Đường bù. Rất tốt. Xe đạp thuộc loài ngựa. Đường bù. Đây gì máy bay thuộc loài đường gì? Đường hàng không. Đường hàng không. Cái máy thuộc loài đường hàng không. Xe máy thuộc loài đường gì? Đường Bộ. bù. Gì á? Tàu thủy. Đường Thủy. tàu hỏa. Tàu là con lá đường sắt. Rất tốt của con.
vừa rồi này cô thấy bạn lớn là rất cố gắng này trả lời khá từ câu hỏi của cô này. Tuy nhiên thì cô con thấy này con trả lời con nhỏ. Cả câu hỏi lần sau thì con cố gắng trả lời cái rõ ràng hơn nhá. Đồng ý không nào? Vậy thì ở cái học kỳ 2 này này cô sẽ chúc con này học thật tốt cho cả kỳ nữa con nhá. Cô chào con. Con chào cô.